Chào cô bác anh chị và các bạn. Hôm nay Bình Khuyên chia sẻ 2 món ăn cho bữa cơm thường ngày. Nấu nhanh lẹ đùi gà chiên giòn sốt nước mắm. Nấu món này mình sẽ cần có những nguyên liệu và gia vị cụ thể Bình Khuyên có để ở đây và bên dưới video trong phần mô tả. Đây mình có một cái mốt thịt đùi gà. Mình mua cái đùi gà gốc tư nè, 700 gừng, 2 tép tỏi, ớt không cay thì bao nhiêu cũng được tùy thích, 20g hành tím, nếu có lá chanh thì mình cho khoảng 3 hoặc là 4 lá nhỏ, hoa hồi với lại lá chanh thì có thì cho, còn không thì không cho cũng được luôn. 5 muỗng canh bột chiên giòn. Công thức bột chiên giòn Bình Khuyên để trên đây, cô bác anh chị và các bạn nhìn lên trên nè, rồi mình coi ở đó để mình tự pha hoặc là mua luôn cũng được luôn. Gia vị như là muối, bột nêm, đường, nước mắm, dầu ăn, tương ớt, tiêu với lại chanh hoặc là nước cốt chanh để mình rửa gà cho sạch. Trước tiên mình sẽ rửa gà, và như những lần trước Bình Khuyên có chia sẻ là gà mình sẽ rửa với lại chanh và muối hoặc là gừng với rượu mình giã ra. Như vậy thì gà nó không có mùi tanh. Mình cho muối vô nè, chanh hoặc là giấm cũng được luôn, nhưng mà mình rửa chanh nó là nó thơm hơn. Mình lấy nước nóng từ vòi khoảng 60 độ C hoặc là 70 độ C. Mình rửa cho sạch bởi vì là gà nó có mỡ. Chỗ cái chân nó có cái da dơ lắm nè, mình cạo rửa ra luôn. Sau khi rửa xong thì mình sẽ cắt hoặc là chặt ra từng miếng nhỏ, tùy theo gia đình thích lớn hay nhỏ. Mình khuyên cắt làm 3. Một cái đùi nè, rồi mình cắt cái này ra làm 2 nữa. Món này mình nấu gà công nghiệp ngon hơn là gà ta. Sau đó mình rửa cho sạch cái máu, rồi cho ra rổ để ráo nước. Trong lúc để ráo nước gà thì mình sẽ xay hoặc là bằm hành, tỏi, ớt. Mình xay riêng từng thứ một. Nhà con nít thì anh chị và các bạn lấy cái ớt không cay này nè. Còn nếu nhà có người lớn mình lấy cái ớt hơi cay cay the the thì ăn nó ngon hơn. Mình cho riêng bởi vì chút nữa mình nấu cái ớt mình cho sau cùng. Rồi cứ như vậy mình xay tỏi với gừng thì chung. Mình lấy khoảng 1 muỗng canh đó. Hành tím cũng vậy luôn, xay luôn. Chị và các bạn thấy nhanh chưa? Mình lấy khoảng 2 muỗng canh hành. Mình nêm vào đây là 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà chicken powder. Sau đó xóc đều. Nước mắm con mực này nó lạc hơn là nước mắm Phú Quốc, tức là cái nước mắm này để nêm. Mình cho 2 muỗng canh, mỗi muỗng là 15ml. 1,5 muỗng cà phê đường nâu. 1 muỗng canh mật ong. Nếu không có mật ong thì mình lấy luôn đường trắng hoặc là đường nâu đều được, nhưng mà mình cho mật ong thì chút nữa nó ngon và nó lên cái màu đẹp. 1 muỗng canh tương ớt. Nếu như nhà có con nít thì mình cho tương cà để cho nó đỡ cay. Chút xíu tiêu xay. 1 muỗng canh nước. Quậy lên cho nó tan, nó chảy cái mật ong ra. Sau khi pha sốt xong thì mình cho vào đây 1 muỗng canh hoặc là 2 muỗng canh dầu ăn. Gà thấm gia vị rồi mình mới cho dầu. Bột cho hết vô luôn. Chung với lại 1 hoặc là 2 muỗng canh nước. Rồi mình trộn đều lại. Mình lấy cái chảo hoặc là cái nồi lớn lớn để cho dầu ăn và chiên gà. Khi dầu nóng thì mình cho 1 muỗng cà phê tinh bột bắp hoặc là bột gạo, bột năng.
chứ mình không cho bột chiên giòn, cho bột chiên giòn vô nó dễ bị cháy lắm. Rồi đánh ra, mình cho cái da gà xuống trước và để lửa lớn luôn. Anh chị và các bạn sẽ thấy nó không có văng dầu một chút nào luôn. Đây là cách mình Quyên đã chia sẻ cách đây 3 năm rồi, chắc ai cũng biết nè. Anh chị và các bạn nào chưa biết thì mình áp dụng cách này để chiên cho không bị văng dầu. Mình Quyên để cho anh chị và các bạn nhìn thấy nè, nó không có văng dầu chút nào luôn đó. Da nó phồng lên giòn luôn. Rồi mình chiên cái mặt bên dưới cũng cho nâu lên luôn. Bây giờ bếp 9 số, mình sẽ hạ xuống số 7. Cho 2 cái hoa hồi vô cho thơm. Sau khi nâu vàng hết rồi, bây giờ mình sẽ nâng lửa lớn lên bếp 9 số, mình để số 9 luôn. Vàng ươm luôn. Ngon quá chừng cô bác anh chị và các bạn ơi. Bớt ra rây nè. Từng miếng gà vàng ươm. Bên ngoài giòn, bên trong mềm ngọt, thịt không bị khô. Với cách chiên không bị văng dầu này, cô bác anh chị và các bạn sẽ có thêm một món ngon. Dễ ăn, dễ nấu. Cho cơm thường ngày hoặc là cho nhà khi có tiệc, có khách. Dầu sau khi chiên xong là mình đổ qua rây. Mình có thể chiên 1 hoặc là 2 lần nữa. Dầu vẫn sạch luôn. Tiếp theo mình sẽ nấu món canh hẹ đậu hũ, bún tàu với lại thịt nạc. Sẽ gồm có thịt nạc, ở đây là 150g, rồi đậu hũ 400g, 100g bún tàu, rồi hẹ. Nguyên liệu chỉ đơn giản như vậy thôi. Thịt nạc sẽ bằm nhuyễn ra, nhưng mà mình không có bằm, có máy xay mình xay cho nó nhanh. Và cần thêm 10g gừng cạo vỏ nữa. 1/2 muỗng cà phê bột nêm, 1/2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước mắm, loại nước mắm ngon, khoảng 1/4 muỗng cà phê muối, tiêu, 1 cái đầu hành trắng, sau đó xay. Cắt sợi, nếu mà ăn được nhiều hơn thì cho nhiều hơn cũng được. Hẹ cắt khúc khoảng 4cm. Thật ra là nấu nhiều hẹ hơn đó, nhưng mà hẹ ở đây mắc quá, thành thử ra mình nấu chỉ ít ít như vậy. Mình nên nấu khoảng 150g hẹ. Đậu hũ có thể tự làm tại nhà hoặc là mua cũng được, mua đậu mềm cũng được, hoặc là cái đậu ở nhà mình làm á, mình làm sẽ mềm hơn là cái đậu khô. Anh chị em và các bạn có thể coi lại để làm đậu hũ cho nhà mình nha. Đậu hũ làm rất dễ, từ chanh, muối và giấm với muối. Mình cho gừng. Ở trong đây là 1,3 lít nước, mình nấu cho sôi. 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê vung đường, 1 muỗng cà phê vung, thật là vung luôn, bột nêm gà. Mình nấu trước đậu hũ cho thấm, để không thôi là mình ăn nó không có đậm vị đó. Mình sẽ múc ra đây một cái vá nước nóng chứ chưa sôi, cho vào trong cái thịt này để cho thịt nó rời ra đó, khi mình nấu nó không có bị dính chùm lại. Lúc mà nước mà sủi tăm là mình đánh ra mình thấy nó tơi dễ hơn đó. Rồi bây giờ tơi rồi nè. Tiếp tục nấu cái này cho sôi. Trong lúc này thì mình mới đi rửa bún tàu. Rửa nhanh qua nước ấm và cắt đoạn ngắn 10cm để chút xíu sau mình nấu xong không bị dính chùm.
Tiếp tục nấu mở nắp và nấu thêm cho sôi kỹ. Sau khi sôi 5 phút, mình cho thịt và vẫn tiếp tục để lửa trung bình. Mình cho lại 1 muỗng canh dầu. Sau đó phi thơm hành trước, bởi vì hành nó lâu chín hơn tỏi. Khi nào mà mình đảo thấy nhẹ tay đó và hành thơm lên, lúc đó mình mới cho gừng với tỏi. Ớt mình cũng chừa lại, chút mình cho vô sau, bởi vì ớt mà mình cho liền bây giờ đó là nó cay lắm, đồng thời là chút nữa nó mất màu đẹp. Khi nào nâu vàng rồi thì lúc đó anh chị và các bạn mới đổ gà vô, tắt lửa luôn, và lúc này mình mới cho gà. Gà giòn quá chừng. Rồi mình đảo nhanh qua, cho tỏi với hành, nó giúp cho gà thơm. Sau khi nhìn thấy nó nâu vàng thơm này nè, lúc này mình cho ớt vô. Rồi cái sốt mình sẽ rưới từ từ, nhớ quậy đều. Bếp mình đang tắt luôn đó. Mình làm như vậy á, thì gà nó mới giòn, đừng nấu nữa. Rồi đảo đều lại là mình đã xong. Ngon quá chừng. Màu nâu đỏ đẹp. Sau đó thì nâng lửa lớn lên, chờ cho sôi và thịt nó nổi lên hết rồi đó. Cho hẹ. Hẹ rất là nhanh chín, và cũng như là hẹ có thể ăn sống được, thành thử ra cho hẹ vô xong là cho bún tàu. Mở lửa thật là lớn, cho sôi bùng lên, tắt lửa liền, để cho bún tàu cũng như là hẹ không có bị mềm nhũn. Rồi như vậy là đã xong nồi canh đậu hũ thịt nạc, hẹ và bún tàu. Múc ra tô và mình sẽ cho tiêu lên trên. Bún tàu lúc này mình thấy nó chìm xuống dưới, nó không có nhiều, nhưng mà chút xíu nữa nó sẽ nở ra đó. Rồi mình đã xong một nồi canh. Người già, em bé, người lớn đều có thể ăn được. Bên ngoài cánh gà nó áo một lớp nước mắm, giòn giòn thơm thơm. Cô bác anh chị và các bạn cùng nấu món này nhanh lẹ cho bữa cơm gia đình nè, nóng hổi luôn. Đó, quá chừng ngon. Ngon nhất đó là mình lấy cái này nè, trộn với cơm. Cô bác anh chị và các bạn thấy cà chua đen chưa ta? Đây là cà chua đen. Cà chua đỏ mình ăn với lại dưa cải muối chua hoặc là dưa leo muối chua cũng ngon nữa. Mình chúc cô bác anh chị và gia đình cùng có bữa cơm ngon với lại đùi gà sốt nước mắm. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.